Xin chào tất cả các bạn. Mình rất vui và cảm ơn các bạn đã ghé thăm My Horse Cooking. Hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn món heo quay bì giòn tan, rất thơm ngon mà cách làm lại đơn giản. Mình đảm bảo ai cũng sẽ làm thành công nếu chịu khó theo dõi từng bước kèm theo những lưu ý mà mình chia sẻ trong video. Bây giờ mình cùng nhau làm nha các bạn. Phần nguyên liệu cần có: một miếng thịt ba chỉ khoảng hơn 1 kg, một gạt thìa cà phê muối, một gạt thìa cà phê đường, 1/3 thìa cà phê bột ngọt, một gạt thìa cà phê bột ớt ngọt, một gạt thìa cà phê bột húng liều là ngũ vị hương đó, một gạt thìa cà phê bột tỏi, một gạt thìa cà phê bột gừng và 1/3 thìa cà phê hạt tiêu. Thịt heo mình cạo rửa sạch, xong cho vào nồi, để mặt bì xuống dưới, đổ nước lạnh ngập thịt, sau đó đun lửa vừa cho nóng lên. Mình cho vào nồi chút muối và giấm, đun cho đến khi nước đạt đến khoảng 50 đến 55 độ C. Nhúng tay vào thấy nóng già và mặt nước hơi nổi bọt thế này thì lật miếng thịt lại. Sau đó tắt bếp, đậy vung ngâm khoảng 10 phút. Sau khoảng 10 phút, mình sẽ bóp rửa thịt ngay trong nồi nước nóng để nó ra hết những chất hôi và bẩn. Các bạn thấy mình không hề bị bỏng tay, có nghĩa là nước không được phép nóng quá, sẽ ảnh hưởng đến chất lượng bì có nổ giòn hay không. Các bạn thấy thịt ra nước rất đục và hôi. Sau đó mình sẽ bóp rửa thêm vài lần bằng nước lạnh cho đến khi thấy nước trong là được. Mình dùng giấy thấm cho miếng thịt thật khô, càng khô càng tốt nha các bạn, nhất là phần bì á. Mình chọn miếng thịt này không khéo lắm, thứ nhất là nạc quá, thứ hai là có nhiều lớp bèo nhèo vì là phần không có xương sườn, nên mình phải lọc bớt một lớp này đi vì sợ nó mềm quá, nằm không cân thì bì sẽ không nổ đều được. Các bạn nên rút kinh nghiệm chọn phần thịt có xương sườn nha. Mất công lọc xương một chút nhưng miếng thịt sẽ chắc, đều và không bị khô vì có nhiều mỡ hơn. Mình sẽ xẻ 2 rãnh nông thôi, đừng có sâu quá, để ướp thịt cho thấm và đảm bảo chín ở bên trong. Bây giờ mình sẽ trộn các loại gia vị với nhau và tiến hành ướp thịt. Mình rắc gia vị lên, xoa đều, chú ý ướp hết 4 xung quanh mặt của miếng thịt nữa nha các bạn. Mình ướp luôn cả mấy miếng đã lọc ra để nướng chung luôn. Ok, xong rồi. Mình đặt úp phần thịt xuống khay có lót 2 lớp giấy bạc. Xong dùng giấy lau thật sạch phần gia vị bị dính vào bì và lau cho khô một lần nữa. Sau đó mình sẽ dùng mũi dao gạch nhẹ lên mặt bì. Mình gạch 4 xung quanh viền trước, gạch qua trái, sau đó lại gạch chéo qua phải 4 xung quanh. Cuối cùng mình gạch phần giữa, cũng gạch qua phải và gạch chéo ngược lại. Các bạn lưu ý không được gạch sâu quá xuống dưới lớp mỡ nha. Nếu không lúc nướng mỡ sẽ sủi lên làm bì bị chai và không nổ được. Các bạn có nhìn thấy vết dao mình gạch không? Chỉ nông khoảng 1 đến 2 mm thôi nhé. Ok, bây giờ mình sẽ để nguyên thế này cho vào tủ lạnh để qua đêm. Mình lấy thịt từ tủ lạnh ra và sẽ rải muối lên. Mình dùng muối biển, đây là gói muối 5 kg mua ở Metro, hạt to như thế này đây. Mình sẽ cho vào máy xay nhỏ ra, xay xong nó sẽ mịn như đường bột nên dễ bám lên mặt bì hơn. Mình sẽ dàn đều muối lên mặt bì, chỉ cần một lớp phủ kín không nhìn thấy bì nữa là được, chứ không cần dày quá nha các bạn. Thực ra dùng muối tinh bình thường cũng được, nhưng nó cứ bị lăn xuống nên mình thích dùng kiểu này hơn. Thịt mình để qua đêm nên bì rất khô, đảm bảo sẽ nổ như pháo bông luôn. Tuy nhiên nếu làm gấp cũng có thể nướng ngay mà không cần để qua đêm, bì cũng nổi rất đẹp. Nhưng không thể nổi bằng để qua đêm. Mình sẽ chia sẻ miếng thịt ướp xong nướng ngay ở cuối video này để các bạn thấy độ nổi của bì cũng rất ok. Xong rồi, bây giờ mang đi nướng. Mình đã bật lò trước cho đạt đến 200 độ C. Mình đặt khay thịt ở giữa là dãy thứ 3 từ dưới lên á, và nướng trong khoảng 35 đến 40 phút tùy theo lò. Cái chính là phải chờ đến khi lớp muối bong hết lên khỏi mặt bì thì mới được. Sau khi lớp muối bong hết lên thì mình lấy thịt ra và bỏ muối đi. Các bạn thấy nó đóng thành tảng thế này mới chuẩn này. Nếu còn chỗ muối nào mà không tự bong lên mà phải cậy ra thì chỗ đó sẽ nổi kém hoặc là không nổi. Bây giờ mình bọc giấy bạc lại che phần thịt cho khỏi cháy.
và để vào lò. Tăng nhiệt độ lên 220 độ C, nướng tiếp khoảng 30 đến 35 phút tới khi bì nổi hết lên là được. Ta da da da. Wow, bì nổi đã chưa các bạn ơi? Và nổi rất đều, không thiếu chỗ nào nha. Mình rất mong các bạn cũng làm được thành công thế này thì mình sẽ vui lắm. Bây giờ mình chặt thịt ra và chia sẻ thành phẩm với các bạn nha. Bì rất giòn và không bong ra khỏi thịt. Còn thịt thì rất mọng nước nha các bạn. Đây là thành phẩm của mình. Các bạn thấy có hấp dẫn không nào? Mình chúc các bạn làm thành công và xin chia sẻ cho nhiều người cùng biết, cũng như comment đóng góp để kênh của mình ngày càng hoàn thiện hơn. Các bạn cũng nhớ like và đăng ký kênh ủng hộ mình nha. Rất cảm ơn các bạn đã xem video. Như đã hứa với các bạn, mình sẽ chia sẻ một chút về miếng thịt mình ướp và nướng ngay, chứ không để qua ngày hôm sau. Cách làm cũng như thời gian và nhiệt độ nướng cũng y chang như vậy. Đây là thành phẩm, cũng rất đẹp phải không các bạn? Nổi rất đều và màu cũng rất đẹp. Chỉ có điều nổi không cao bằng miếng trước thôi. Các bạn hãy chọn cách làm thích hợp với điều kiện thời gian của mình nha. Một lần nữa thân chào các bạn và hẹn gặp lại. Bye bye!